Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 34, Thạch Hạo đang chuẩn bị rượu cùng Ma Cầu thưởng thức sau khi lấy mạng Thanh Vân thì một thiếu nữ xinh đẹp bước đến. Thấy nàng không có ác ý, hắn cho phép nàng cùng chia sẻ thịt con Thanh Loan. Thế nhưng đúng là không thể nhìn mặt mà bắt hình dong, nàng ta ăn cũng thật là nhiều, còn nhiều hơn cả Thạch Hạo. Thiếu nữ như nhìn ra được tâm tư của Thạch Hạo, liền trêu ghẹo nói với hắn: "Ta không ăn chùa thức ăn của ngươi, lát nữa sẽ dẫn ngươi đi trộm đồ." Như tìm được tri kỷ, Thạch Hạo vui vẻ đề xuất với đối phương sẽ đến trộm đồ của hậu duệ Hải Thần. Phải biết rằng ăn trộm chính là sở trường của hắn. Bọn họ cùng dạo chơi trên biển, thoáng chốc đã tới gần hang ổ Côn Bằng. Cách đó không xa, nhìn thấy một thiếu niên cầm chiến kích trong tay, mặt hướng về phía hang ổ Côn Bằng. Không ai nói gì, bọn họ đã ngầm xác định được mục tiêu của mình. Mượn sức của đả thần thạch ném thẳng về phía tên kia, thiếu nữ khiến hắn choáng váng một hồi. Hai người nhân cơ hội đó đã cướp được một vài món bảo vật. Hai người bắt đầu kiểm kê lại chiến lợi phẩm sau khi đã đến một địa phương khác. Thế nhưng cô gái kia chẳng khách khí mà cất đi toàn bộ bảo vật. Nàng cần những thứ này trong khi chờ đợi chân thân của mình xuất hiện. Thạch Hạo cũng chẳng hẹp hòi gì để nàng ta giữ hết chỗ bảo vật đó. Trong lòng thoáng ngạc nhiên vì mặc dù không phải chân thân mà nàng ta đã mạnh đến như vậy. Những ngày sau, ở nơi đây, phàm là những ai có danh tiếng đều bị Thạch Hạo và cô gái kia cướp vài món đồ. Được nàng ta hướng dẫn cho cách sử dụng đả thần thạch để mở đường, hai người đã trộm cắp được kha khá đồ. Đến chán chê, cô gái kia liền nói với Thạch Hạo nàng sắp phải rời đi. Nếu không quay lại, chân thân của nàng sẽ gặp nguy hiểm. Tinh lực của nàng đã phân tán quá nhiều. Có chút tiếc nuối, nhưng hai người vẫn tạm biệt từ đây. Khi nàng đi, ở tại động Cực Dương, Thạch Hạo ngồi ngay ngắn tập trung tinh thần rồi bắt đầu tu luyện. Cũng trong thời gian này, ở tại Thánh viện Thượng Cổ, Thạch Nghị nhờ sự trợ giúp của một vị lão tổ cũng đang không ngừng luyện tập để bản thân trở nên mạnh hơn. Trở lại với Thạch Hạo, thời gian trôi qua, cuối cùng Thạch Hạo cũng thành công đạt tới cảnh giới viên mãn của giai đoạn thứ 2 trong hóa linh cảnh. 2 năm trôi qua, thật sự đã xảy ra rất nhiều chuyện. Cường giả suy yếu, thiên tài cuột khởi, vùng biển này bị máu nhuốm đỏ tươi, nhưng cũng có nhiều uy danh được lập nên. Cũng trong thời gian đó, hậu nhân của Hải Thần Mạc Thương bằng vào sức mạnh của mình đã thu phục được rất nhiều cường giả các tộc. Hắn muốn bước theo con đường của tổ tiên, phải phong thần trong Bắc Hải, thống trị các tộc. Lại một lần nữa xuất hiện ở hang ổ Côn Bằng, cảm giác của Thạch Hạo lại càng khác xưa. Ánh mắt nhìn chằm chằm vào hang ổ đang bị nứt ra, khiến hắn vô cùng xúc động. Đúng vậy, chỉ khi tu hành trong động Cực Dương, vực huyền băng, mộ vẫn tinh ở dưới đáy biển, bước trên con đường thời niên thiếu của Côn Bằng mới có thể hiểu rõ được bí mật ở nơi đây. Khi bị người khác nhận ra, lúc này hắn đã là tâm điểm của sự chú ý. Nhìn về phía Thạch Hạo, Vân Hy cũng vô cùng ngạc nhiên. Nàng thật không ngờ sau một thời gian gặp lại, hắn lại thay đổi nhiều đến như vậy. Lúc này, hậu nhân Hải Thần Mạc Thương đứng sừng sững trên một tế đàn rộng rãi, thanh chiến kích màu vàng trong tay chỉ thẳng về phía Thạch Hạo quát lớn: "Tới đây nạp mạng của ngươi đi!" Nói rồi lao về phía Thạch Hạo, không khách khí mà đem hết phẫn nộ cùng sức lực tuôn ra. Thạch Hạo hắn cũng không có né tránh mà trực tiếp đối đầu. Hắn khiến cho hậu nhân Hải Thần không khỏi ngạc nhiên. Đây là một trận quyết chiến đỉnh cao. Hai đại thiếu niên thiên kiêu trên tế đàn hùng vĩ khai chiến, các loại phù văn thần bí phát sáng xếp dày đặc trong hư không. Bọn hắn vận dụng thần thông mạnh nhất, lúc này quyết đấu sinh tử có thể coi là long tranh hổ đấu. Tiếng nổ rền vang, Thạch Hạo đánh một quyền lên trên đại kích, một quyền khác đánh vào mặt Mạc Thương. Thế vậy Mạc Thương lập tức xuất trưởng đón đỡ một quyền đó. Chứng kiến hai người này đối đầu với nhau, Vân Hy cũng phải kinh hãi. Hung tàn như Thạch Hạo cũng gặp được đối thủ, nhất mạch Hải Thần này quả thật đáng sợ, cường đại bất thường. Thế nhưng đột nhiên một thanh âm đáng sợ truyền đến, khiến vùng biển này lay động kịch liệt. Trên đảo đá ngầm, hang ổ của Côn Bằng đột nhiên có biến động. Từ hang ổ phát ra màu vàng kim óng ánh, trong tiếng gầm vang nó đã triệt để nứt ra. Đến đây thì hết tập 35 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.